Ngân hàng của Chúa biến tiền tội phạm thành tiền thánh thiện. Khi mấy ông bà anh chị em gửi tiền vào ngân hàng bình thường thì chúng ta được lãi. Còn khi gửi tiền vào ngân hàng Vatican thì sao hả? Thì anh chị em chúng ta được vào danh sách theo dõi của thế giới ngầm. Hả? Họ gọi nơi này là ngân hàng của Chúa. Anh em sẵn sàng chưa? Chuẩn bị nổ não với bộ sưu tập scandal đen tối nhất lịch sử Vatican với tôi nào. Ngân hàng Vatican là gì? Công khai thì hỗ trợ công việc tôn giáo, nhưng thực ra rửa tiền, đầu tư bẩn, giữ vàng cho mafia. Đây là ngân hàng duy nhất trên hành tinh không chịu kiểm tra, không nộp thuế, không cổ đông, vì lợi nhuận là của Chúa. Nghe thánh thiện ghê, nhưng bên trong toàn mùi tiền bẩn và máu. Tên chính thức: Viện Công vụ Tôn giáo, Institute for the Works of Religion, IOR. Nhưng giới tài chính toàn cầu gọi nó bằng cái tên dân dã hơn: Ngân hàng của Chúa, nơi những con chiên ngoan đạo vô tình tài trợ cho các phi vụ kinh hoàng. Thành lập năm 1942, đây là ngân hàng chính thức của Vatican, quản lý tài sản cho giáo hội và các tổ chức công giáo toàn cầu. Mục tiêu công khai: hỗ trợ công việc tôn giáo trên toàn cầu. Scandal số 1: Mafia và Vatican, bộ đôi rửa tiền hoàn hảo. Mafia thì cần rửa tiền, Vatican thì không bị kiểm soát. Kết quả: một cặp đôi trời đánh nhưng hợp rơ. Vì Vatican là quốc gia độc lập nên luật chống rửa tiền của Ý không áp dụng được. Các băng đảng từ Sicilia, Calabria, thậm chí trùm ma túy Nam Mỹ đều bị cáo buộc đã gửi tiền vào đây để tẩy trắng. Một phần tiền rửa sạch xong sẽ được dùng cho hoạt động từ thiện, rồi quay vòng như chưa có gì xảy ra. Một vòng luẩn quẩn, đạo đức, mafia, tiền tươi cứ thế quay đều. Thập niên 1970 đến 1980, ngân hàng Vatican bị nghi hoạt động như ngân hàng offshore, ẩn dòng tiền, hỗ trợ tài khoản bóng tối cho chính trị gia và tội phạm có tổ chức. Ngân hàng này bị cáo buộc rửa hàng trăm triệu đô cho mafia Ý, đặc biệt là băng Banda della Magliana, nhóm tội phạm khét tiếng ở Rome. Và ai là tay môi giới máu mặt nhất cho những phi vụ rửa tiền này? Roberto Canvi, người được mệnh danh là Banker of God, chủ tịch ngân hàng Ambrosiano, có quan hệ mật thiết với Vatican. Scandal số 2: chiếc két vàng Nazi, khi Vatican trở thành ngân hàng của quỷ. Vatican, nơi được gọi là trái tim tinh thần của nhân loại, nơi giảng dạy lòng vị tha, nhưng lại có dấu hiệu cất giấu vàng của những kẻ tàn sát hàng triệu người. Vậy câu hỏi là, Vatican có hậu thuẫn cho phát xít không? Hay chỉ là giữ hộ vàng máu với hoa hồng? Câu chuyện bắt đầu sau Thế chiến II. Châu Âu tan hoang, thành phố đổ nát, triệu người chết. Nhưng giữa tàn tích ấy, có một nơi vẫn lặng lẽ, phát tài. Không phải phố Wall, mà là Vatican. Theo nhiều tài liệu giải mật sau này, ngân hàng Vatican, IOR, bị cáo buộc đã cất giữ vàng Nazi, cướp từ người Do Thái, Romani và các nạn nhân ở châu Âu. Nhận tiền máu từ chế độ Ustasi, nhóm phát xít Croatia đã gây ra những vụ thảm sát rùng rợn tại Balkan. Hỗ trợ mạng lưới Red Lights, giúp các tội phạm chiến tranh trốn sang Nam Mỹ đổi lấy vàng. Những bằng chứng rợn người. Báo cáo Bigelow năm 1946, Vatican bị nghi giữ tới 350 triệu franc Thụy Sĩ bằng vàng Nazi. Một phần được Vatican cất trong hệ thống tài chính của mình. Phần khác được tuồn qua Tây Ban Nha, Thụy Sĩ, Argentina, thiên đường cho phát xít lẫn trốn. Tài liệu giải mật Mỹ năm 1997, Vatican bị cáo buộc giữ hộ 200 triệu franc vàng, 1,5 tỷ USD hiện nay cho Ustasi, chế độ phát xít từng thực hiện diệt chủng tại Balkan. Các linh mục và hồng y cấp cao thậm chí giúp Ante Pavelic, lãnh đạo tội ác này, trốn thoát qua đường tu viện. Sách God Bankers của Gerald Bosner vạch trần ngân hàng Vatican dưới thời giáo hoàng Pius XII nhận tiền và vàng mà không cần biết nguồn gốc, đóng vai rửa tiền thánh thiện cho kẻ sát nhân thời chiến. Vatican nói gì? Họ phủ nhận tất cả, gọi đó là từ thiện cho người tị nạn. Còn các đơn kiện tại Mỹ thì sao? Tòa bác vì thiếu bằng chứng trực tiếp.
Nhưng câu hỏi vẫn lơ lửng như mùi máu chưa khô. Tại sao tài khoản IUR lại phình to ngay giữa thời chiến? Ai đã dàn xếp những chuyến tàu vàng bí ẩn đó? Và tại sao Vatican chưa bao giờ giải thích được đống vàng kia đang ở đâu? Vàng có thể tan chảy, nhưng tội ác thì không. Trong khi hàng triệu người chết thảm vì diệt chủng, thì ngân hàng của Chúa lại được nghi ngờ trở thành két sắt rửa tiền cho kẻ thù của nhân loại. Và cái đáng sợ hơn cả là chính sự im lặng của Vatican suốt hàng thập kỷ qua mới là lời thú tội không lời khủng khiếp nhất. Scandal số 3: cái chết lạ lùng của chúa tể ngân hàng Roberto Canvi. Năm 1982, ngân hàng Banco Ambrosiano sụp đổ, mất trắng 1,3 tỷ USD. IUR bị nghi rửa tiền cho mafia Banda de la Magliana qua các công ty bình phong ở Bahamas. Vatican phải chi 244 triệu USD để dàn xếp, nhưng drama chưa dừng. Người đứng đầu IUR lúc đó là Tổng giám mục Paul Marcinkus, bị gọi là kẻ môi giới bóng tối vì có liên hệ với mafia Ý và nhóm bí mật B2 Lock. Ông bị gửi thư đe dọa: ngưng đào bới, nếu không mày sẽ giống Canvi. Chúa có thể tha tội, nhưng ngân hàng Vatican thì không xóa nợ. Và đúng thật, Roberto Canvi, chủ tịch Banco Ambrosiano, bị phát hiện treo cổ dưới cầu Blackfriars ở London, trong túi có tiền mặt, đá và tài liệu mật. Một cách chết rất tình cờ với phong cách mafia Ý. Trước đó, ông này bị phát hiện biển thủ hơn 1,3 tỷ USD có liên hệ với mafia, băng B2 và ngân hàng Vatican. Điều tra sau đó, tịch ngóm, Vatican từ chối mọi liên quan. Tự tử sao? Không, cảnh sát ban đầu nói tự tử, nhưng sau đó bị lật lại, đây là một vụ thanh trừng. Điều tra năm 2002 xác nhận bị ám sát theo kiểu mafia để bịt miệng. Ai đứng sau hả? Giới quý tộc đen như dòng họ Pallavicini và mạng lưới rửa tiền chạy qua Thụy Sĩ, Vatican và mafia Ý. Nhưng đến nay thì cái chết của ông vẫn còn là bí ẩn. Vì Canvi biết quá nhiều bí mật về dòng tiền bẩn giữa mafia, Vatican và các hội kính. Từ đó, thiên hạ truyền nhau biệt danh: nhà thờ thánh thần ở trên, sòng bài của quỷ dữ ở dưới. Có những cáo buộc về việc Vatican giúp rửa tiền cho các mạng lưới tội phạm, nhưng luôn được bảo vệ bằng lá chắn miễn trừ ngoại giao và bí mật tôn giáo. Và lớp vỏ bọc quyền lực nhất, đó là sự thánh thiện. Scandal số 4: vụ mất tích ám ảnh Emanuela Orlandi. Và đây là phần đen tối và ám ảnh nhất. Năm 1983, Emanuela Orlandi, cô bé 15 tuổi là con gái của nhân viên Vatican, rời Vatican đi học nhạc ở Rome và đột ngột mất tích không dấu vết. Gia đình tìm kiếm, truyền thông điên đảo, quốc tế dậy sóng. Giáo hoàng John Paul II đích thân kêu gọi điều tra, nhưng không ai trả lời, và Vatican cũng im lặng, không một lời giải thích. Suốt hơn 40 năm nay, sự thật vẫn chìm trong bóng tối. Các giả thuyết nổi lên. Emanuela bị bắt cóc làm con tin để ép Vatican trả nợ mafia. Cô bé là nạn nhân trong mạng lưới ấu dâm có liên quan đến một số nhân vật cấp cao trong giáo hội. Dính líu tới CIA, Hội Tam Điểm, mafia và ngân hàng Vatican. Manh mối hot nhất: mafia Banda de la Magliana bắt cóc Emanuela để ép Vatican trả nợ từ Banco Ambrosiano. Sabrina Minardi, tình nhân trùm mafia Enrico Gebedis, khai thấy Emanuela bị giam, rồi bị đưa lên xe Mercedes biển Vatican và rồi mất tích vĩnh viễn. Có người thậm chí còn tin rằng xác cô được chôn ngay bên dưới một ngôi mộ trong Vatican. Rùng rợn hơn là, vào năm 2019, Vatican đồng ý mở 2 ngôi mộ nghi vấn nhưng bên trong trống rỗng. Không xương, không xác, không lời giải, chỉ có bóng tối và im lặng kéo dài từ vĩnh hằng. Năm 2023, Netflix ra mắt phim tài liệu Vatican Girl làm bùng nổ lại vụ việc, đặt câu hỏi: phải chăng Vatican biết sự thật nhưng che giấu? Còn sốc hơn, trong phim tiết lộ, Emanuela từng kể bị một người gần gũi giáo hoàng quấy rối trong Vatican Garden. Cô biết bí mật động trời,
nên bị xử lý để bảo vệ tòa thánh. Và tới năm 2024, tòa thánh chính thức bị yêu cầu mở lại hồ sơ vụ án. Nhưng mọi thứ vẫn là một màn sương mù dày đặc. Công tố viên Vatican xác nhận có hồ sơ mật nhưng không công bố. Quý tộc đen, hồng y hay mafia đứng sau hả? Pietro Orlandi anh trai Emanuela hét lên, Vatican biết hết, nhưng họ giấu. Scandal số 5 CEO bị đá bay vì quá trung thực, Ettore Tedeschi. Bạn nghĩ Vatican sa thải ai? Những kẻ tham nhũng à? Nhầm rồi, họ đá bay người quá trung thực. Năm 2009, Ettore Tedeschi, một chuyên gia tài chính danh tiếng, từng làm cho ngân hàng Santander, được bổ nhiệm làm chủ tịch ngân hàng Vatican, IOR. Nhiệm vụ chính, làm sạch ngân hàng này khỏi các giao dịch mờ ám, rửa tiền và tẩy rửa tiếng xấu lâu năm. Nhưng ông lại làm quá tốt. Ông đòi công khai hóa, tăng tính minh bạch và dám điều tra những khoản tiền bất thường. Kết quả, năm 2010, chính quyền Ý đã mở cuộc điều tra rửa tiền vào ngân hàng Vatican, tịch thu 23 triệu euro vì các giao dịch đáng ngờ bị cáo buộc vi phạm luật chống rửa tiền. Vatican bày tỏ sự bối rối và kinh ngạc trước cuộc điều tra vụ việc đã tăng cường giám sát các hoạt động của ngân hàng, mặc dù không có cáo buộc nào được đưa ra. Sự cố này đã nêu bật những thách thức mà những người cải cách phải đối mặt trong hệ thống tài chính mờ ám của Vatican. Tháng 5 năm 2012, ông đột ngột bị sa thải bởi Hội đồng Giám sát của Vatican với lý do không thực hiện đầy đủ nhiệm vụ và sự suy yếu trong quản lý. Một bản ghi nhớ nội bộ nêu bật những lo ngại về sự vắng mặt của ông trong vai trò lãnh đạo và mối quan hệ căng thẳng với các nhân viên cấp cao. Họ còn tung tin rằng ông mất trí, hành xử kỳ lạ và không phù hợp với văn hóa của Vatican. Chà, rõ ràng là ở Vatican, trung thực không phải một đức tính mà là một tội lỗi. Và nếu bạn định chạm vào ổ rắn thì đừng bất ngờ khi bị cắn. Gotti Tedeschi sau đó nói thẳng, tôi bị loại bỏ vì tôi muốn phơi bày sự thật. Tôi không phục vụ các mục tiêu ngầm. Tedeschi tuyên bố việc ông bị cách chức là do ông thúc đẩy sự minh bạch. Điều này đã gặp phải sự phản đối trong giới tài chính của Vatican. Đến FBI và Europol cũng từng nghi ngờ Vatican sử dụng IOR như một trung tâm rửa tiền xuyên quốc gia. Nhưng đừng lo, không ai bị truy tố. Cái gì xảy ra trong Vatican thì mãi mãi ở lại trong bóng tối. Scandal số 6 các giáo hoàng từng bị ám sát, đầu độc và biến mất bí ẩn. Thiên Chúa gọi họ về, nhưng có vẻ người gọi hơi sớm và có mùi thuốc độc trong lời mời. Trong suốt hơn 2.000 năm tồn tại, Tòa Thánh Vatican, nơi linh thiêng nhất thế giới, nhưng cũng là mộ chôn của nhiều giáo hoàng. Giáo hoàng bị đầu độc, không phải một, mà là hàng chục người. 1. John Paul I, vị giáo hoàng chớp nhoáng 33 ngày. Năm 1978, ông chỉ mới ngồi lên ngai được 33 ngày thì đi gặp Chúa. Lý do chính thức là đột quỵ. Nhưng nghe nè, đừng ngây thơ đến thế. John Paul I là người đầu tiên dám đụng vào cái ổ kiến lửa, chuẩn bị cải tổ ngân hàng Vatican, nơi rửa tiền tinh vi hơn cả mafia Ý và thanh trừng một số nhân vật cộng cán. Ông chuẩn bị lôi ra ánh sáng các vụ bê bối của giám mục Marcinkus, Banco Ambrosiano và quý tộc đen. Và rồi, ông uống một tách trà và đi gặp Chúa ngay trong đêm. Kurt Bankers kể John Paul I có sức khỏe tốt, không bệnh tim. Sáng hôm đó, ông được tìm thấy cứng đơ trên giường, giấy tờ biến mất. Tin đồn, nghi bị đầu độc bằng digitalis, chất không để lại dấu vết. Quý tộc đen hay mafia đứng sau không? Không ai dám điều tra, thi thể ổng được ướp xác liền. Không khám nghiệm tử thi, không báo động. Hồ sơ, bốc hơi như linh hồn. Chỉ là một lời thì thầm, ngài đã mệt rồi. Hai, John Paul II, giáo hoàng bị ám sát giữa ban ngày. Năm 1981, giữa quảng trường Thánh Phêrô, giáo hoàng John Paul II bị bắn 4 phát súng bởi Mehmet Ali Agca, sát thủ Thổ Nhĩ Kỳ. Ban đầu hắn bảo tôi làm một mình, sau lại tố KGB và tình báo Bulgaria thuê để bịt miệng vì ông giáo hoàng này chống cộng mạnh tay quá. Năm 1986, tòa án Ý xét xử ra sao hả? Tất cả vô tội vì thiếu bằng chứng.
John Paul II sống sót, tha thứ cho kẻ ám sát, nhưng dấu hỏi vẫn lơ lửng. Ai đứng sau? KGB, Mafia hay quý tộc đen Vatican muốn gửi tín hiệu đừng chạm vào tụi tao? Đến giờ thì bí ẩn vẫn u ám như sương mù Vatican. Ba, Pius 11 giáo hoàng chuẩn bị nổ tung Mussolini và chết trước bài phát biểu. Năm 1939, giáo hoàng Pius 11 chuẩn bị tung ra một bài diễn văn lên án phát xít Mussolini thì đột tử. Trùng hợp nhỉ? Tin đồn là trong đội ngũ bác sĩ lại có mặt Francisco Betazzi, cha của tình nhân Mussolini. Ông giáo hoàng đang khỏe mạnh như vận động viên, từng leo núi, không có bệnh nền nhưng tự nhiên cái lăn ra chết tại giường. Còn bài phát biểu chống phát xít thì sao? Nó biến mất như chưa từng tồn tại. Hồng y Eugene Tisserand nghi có đầu độc, nhưng điều tra thế nào? Xin lỗi, Vatican không có thói quen soi lại quá khứ. Bốn, Gregory VII và John VIII khi giáo hoàng không chết già mà chết vì chính trị. Gregory VII năm 1073 đến 1085 đụng độ hoàng đế La Mã thần thánh Henry IV, bị lưu đày, sau đó chết bí ẩn nơi đất khách. John VIII năm 872 đến năm 882, theo sách Liber Pontificalis, bị đập đầu bằng búa cho đến chết, một cái chết đậm chất mafia. Vatican hả? Bảo rằng do tai nạn. Dân chúng thì đồn là có bàn tay đen của quyền lực. Từ các hoàng đế, hồng y, đến mafia, tất cả đều luôn rình rập ngai vàng cung thánh Phêrô. 5. Benedict IX, giáo hoàng không chết dù bị đầu độc 3 lần. Nếu Chúa có tài khoản Netflix, chắc Benedict IX, thế kỷ 11, sẽ là bộ phim dài tập yêu thích. Bị đầu độc ít nhất 3 lần, nhưng vẫn không chết. Không biết do sức đề kháng tốt, hay kịch bản Chúa còn đang dang dở. Benedict là một trong những giáo hoàng tai tiếng nhất từng bán cả ngôi vị giáo hoàng, rồi mua lại. Vâng, bán ghế giáo hoàng như bán nhà phố. Thậm chí còn bị đuổi khỏi thành Vatican tới 3 lần. Quý tộc đen thời đó, như dòng Tusculani, có dính líu, muốn khử ổng để kiểm soát tòa thánh. Nhưng ổng cứ sống dai, đúng kiểu nhân vật chính bất tử chính hiệu. 6. Leo 10, chết vì một bữa ăn thịnh soạn. Giáo hoàng Leo 10, năm 1513 đến 1521, ông Hoàng Phục Hưng, chết vì sốt sau một bữa ăn quá thịnh soạn, siêu xa hoa, do một người hầu mới vào làm. Ngẫu nhiên hay ai đó có ngửi được mùi âm mưu gì không? Có thể đấy. Nhưng trong thời kỳ đầy âm mưu và nội chiến Vatican, một cái chết sau tiệc luôn khiến người ta nghi ngờ. Ông ăn gì không quan trọng là ai nấu. Giáo hoàng Leo 10 tiêu tiền như nước, bán ân xá và khiến tài chính Vatican khốn đốn. Tin đồn kể lại là độc được bỏ vào rượu vang bởi kẻ thù trong triều đình hoặc quý tộc đen muốn đổi giáo hoàng mới. Tuy không bằng chứng, nhưng cái chết của ổng đúng kiểu Game of Thrones phiên bản tòa thánh. Tóm lại, khi ngai vàng thánh Phêrô là ghế nóng, thì một vài giáo hoàng thì biến mất. Một vài người bị hạ độc kiểu mafia Ý, và Vatican thì luôn có chung một lời giải thích, đó là ý Chúa. Nhưng chà, nếu Chúa mà cần phải dùng cyanide hay arsenic thì có vẻ thiên đường hơi thiếu nhẹ đạo đức rồi đấy. Lịch sử Vatican không chỉ có ánh sáng Chúa Trời hay chỉ là nơi cầu nguyện, mà còn là bóng tối quyền lực, ám sát, đầu độc và thủ tiêu. Giáo hoàng nào dám sờ móng vào IOR, mafia hay quý tộc đen, kẻ đó khó sống. Từ súng, chất độc, đến búa, ngai vàng thánh Phêrô lúc nào cũng chảy máu. Hầm Vatican chứa cả xương của thánh sống lẫn bí mật không ai dám mở. Quý tộc đen vẫn lặng lẽ ngồi sau, dàn xếp từ ngai vàng đến mộ chôn. Ngai vàng thánh Phêrô nghe thì linh thiêng, nhưng thực ra là chiếc ghế điện cao cấp, nơi chỉ những ai vừa đủ thần thánh, vừa đủ liều mới dám ngồi. Scandal số 7 bản án Angelo Caloia, một phán quyết lịch sử. Năm 1989, Angelo Caloia, một nhà kinh tế Ý siêu đạo, được giáo hoàng John Paul II kéo về làm sếp IOR từ năm 1989 đến năm 2009 để dọn rác sau lùm xùm của Paul Marcinkus. Nhiệm vụ là làm ngân hàng Vatican trong sạch và khôi phục lại danh tiếng. Nghe hoành tráng ha. Nhưng khoan,
Tới năm 2021, Kaloy A bị tống cổ vô tù với bản án gần 9 năm vì tham ô và rửa tiền. Đây là quan chức Vatican cao cấp nhất từng bị kết tội tài chính. Từ năm 2001 đến năm 2008, Kaloy A cùng hai luật sư Gabriel Liuyo, 97 tuổi và con trai Lamberto Liuyo, 55 tuổi, chơi bẩn thế nào? Họ bán 29 tòa nhà Vatican ở Rome và Milan với giá bèo bọt trên sổ sách, nhưng thực tế thu giá cao hơn, cũng phần chênh lệch khoảng 57 triệu euro, thường bằng tiền mặt. Tiền bẩn này được rửa qua các công ty ma ở Luxembourg và Thụy Sĩ. Kaloy A chối bay tự xưng là nạn nhân của kẻ khác dàn xếp, nhưng tòa Vatican không tha. Tháng 1 năm 2021, tòa kết án Kaloy A và Gabriel 8 năm 11 tháng, Lamberto 5 năm 2 tháng. Tòa tịch thu 38 triệu euro từ tài khoản của họ và buộc bồi thường 20 triệu euro cho IOR. Cả ba kêu oan. Kaloy A đòi kháng cáo nhưng tới 2022, Tòa phúc thẩm Vatican giữ nguyên bản án Reuters năm 2021. Kiểm toán nội bộ do Ernst von Freiberg khởi xướng năm 2013 đã moi ra vụ này với báo cáo từ Promontory Financial Group. Quý tộc đen có liên quan gì không? Có tin đồn họ đứng sau, bảo kê phi vụ để giữ IOR thành máy giặt tiền bẩn. Kaloy A từng thề đã chữa lành IOR, nhưng hóa ra ổng chỉ chữa lành túi tiền mình. Ngân hàng Vatican, cái gọi là phục vụ Chúa, lại là ổ tham nhũng đội lốt thánh thần. Wow. Từ mafia, vàng Nazi, tới ăn cắp nhà đất, IOR đúng là hầm ma quỷ. Vatican rao giảng đức tin nhưng sau bức tường trắng kia là cỗ máy quyền lực, nơi cả mafia cũng phải quỳ xin rửa tội. Hả? Bí mật không tự lộ, trừ khi tụi mình dám moi. Scandal số 8, thâm hụt ngân sách, kịch bản huy động vốn cứu linh hồn. Dù sở hữu khối tài sản khổng lồ, 5.000 bất động sản chỉ tính riêng ở Ý, nhiều căn miễn thuế vì công việc tôn giáo. Có tòa nhà còn cho Gucci, Prada thuê làm showroom. Có người mỉa mai, tại sao Chúa lại cần nhiều văn phòng hơn cả Starbucks? Ngân hàng Vatican thực chất hoạt động như một quỹ đầu tư mạo hiểm thánh thần, vì không bị ràng buộc bởi bất kỳ chính phủ, pháp luật hay cổ đông nào. Ngoài ra, họ còn sở hữu các bộ sưu tập nghệ thuật vô giá và cổ phần trong các tập đoàn tài chính toàn cầu. Nhưng Vatican vẫn thường xuyên báo ngân sách thâm hụt, rồi kêu gọi giáo dân toàn cầu được kêu gọi quyên góp để giúp giáo hội tiếp tục vì sứ mệnh của Chúa. Trong khi đó, các hồng y vẫn sống trong dinh thự cẩm thạch, uống rượu Ý chính hãng và đi lại bằng xe do tài xế riêng đưa đón. Năm 2021, Vatican nói ngân sách cạn kiệt, nhưng ngay sau đó lại mua hẳn một khu bất động sản hạng sang ở London. Nghịch lý, giáo hội nghèo nhất nhưng sống sang chảnh nhất. Tài chính mờ ám nhưng luôn luôn kêu gọi hy sinh, cống hiến và từ bỏ của cải vật chất. Họ công bố thâm hụt ngân sách 80 triệu euro, kêu gọi tín đồ quyên góp thêm qua Peter Spence. Nhưng phát hiện ra sự thật là ngân hàng Vatican, IOR, quản lý 5,9 tỷ USD tài sản khách hàng, kiếm lợi nhuận 33,2 triệu USD trong năm 2023, bất chấp đại dịch Covid-19. Các scandal tài chính liên tiếp bị phanh phui. Ngân hàng vẫn hoạt động chứ? Tất nhiên rồi, dù dính hàng tá scandal, nhưng ngân hàng Vatican vẫn là một pháo đài bất khả xâm phạm, không chịu sự giám sát từ bất kỳ quốc gia nào, không nộp thuế, không minh bạch. Tức là, nó giống một thiên đường trốn thuế được Chúa ban phép lành. Đó không chỉ là nơi giữ tiền, mà còn là nơi giữ bí mật của thiên đường và địa ngục. Họ nói, ở đâu có tiền, ở đó có Chúa. Nhưng với Vatican, có vẻ ở đâu có tiền, ở đó có xác chết và âm mưu. Tất cả đều được bảo vệ bởi lớp áo giáp tối thượng, đức tin. Vatican nơi được gọi là trái tim của niềm tin, nhưng cũng có thể là bộ não của những mạng lưới quyền lực ngầm nhất hành tinh. Trong khi hàng triệu người vẫn cúi đầu cầu nguyện, thì phía sau các bức tường đá trắng ấy, có thể là những cuộc chơi mà cả mafia cũng phải rửa tội trước khi tham gia. Còn sự thật sẽ không tự mình hiện ra nếu không ai dám đào bới. Nếu bạn thấy video này thức tỉnh, gắt và mở mang não, hãy like, comment, chia sẻ và đăng ký kênh Nhất Thế Giới, vì chúng ta còn phải vạch trần nhiều hơn nữa.
Video hôm nay đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong các phần sau ở video tiếp theo.